Bỗng nhiên ngã bệnh hôn mê, tỉnh dậy lại có năng lực nói gì được nấy. Chỉ cần ông lên tiếng, bác gái trúng vé số 5 tỷ ngay lập tức. Nhà cu cũng nhanh chóng được giải tỏa. Em họ học dốt bỗng được tuyển thẳng đại học. Gã nghèo nhất họ bỗng lái Faji. Quán ăn nhỏ của bố mẹ tôi được nhà đầu tư để ý. Cả nhà từ quán vỉa hè chuyển lên căn hộ sang trọng. Đến ngày mừng thọ ông, mọi người tranh nhau tặng quà, cầu xin ông bán phước. Nhưng ông chỉ hỏi tôi muốn gì. Cháu chỉ mong ông sống lâu trăm tuổi, mạnh khỏe bình an. Cả nhà tức giận mắng tôi ngu ngốc. Nhưng chỉ tôi biết, ông không phải tiên ông, mà là con hoang tinh tinh tinh. Những điều ước kia thành sự thật, chính là để tinh tinh ăn mòn nội tạng và vận may của họ. Đó là sự trả thù của ông, là đám cháu hiếu thảo trong làng. Còn nửa tháng nữa đến lễ mừng thọ, các bác đã chuẩn bị rôm rả. Bác út mang yến sao hỏi ông: bố ơi, để con đặt tiệc ở khách sạn 5 sao nhé. Bố đến nhà con chơi trước vài ngày, cho con hưởng chút lộc của bố, được không ạ? Bác cả chen ngang: bố ơi, đây là gỗ quý bác mua cho bố, đã đóng thành giường rồi đấy ạ. Để tiệc ở nhà con năm nay nhé. Bác út tỏ vẻ khó chịu: năm ngoái anh tổ chức rồi, năm nay đến lượt nhà em chứ. Bố thương ai hơn khi người đó được tổ chức? Họ cãi nhau ở Mỹ, cả phòng khách náo loạn. Ông ngồi giữa phòng khách, nhấp ngụm trà bạch trà 10 triệu chia lạng, quát lớn, tất cả im lặng. Ta muốn tổ chức tại nhà, để vợ ta dưới suối vàng cũng vui lây. Mấy chục năm lam lũ nuôi con, giờ ông đã không thể đứng. Nhưng với tư cách gia trưởng, không đứa con nào dám cãi lời ông. Nhắc đến bà đã khuất, mọi người đều im bặt. Dù bà mất đã lâu, ông vẫn tự mình đi tảo mộ hàng năm. Đủ thấy ông trân quý bà đến nhường nào. Ăn xong cơm, mọi người quay quần bên ông, còn tôi ngồi thu lù góc phòng, lặng lẽ uống sữa đậu ông cho. Bố thấy vậy đá tôi một cái: trước ông thương mày nhất, sao giờ chả buồn lại gần. Thằng nhóc bất hiếu, không sợ tao đánh à? Bác dâu cũng châm chọc: cha mẹ nào con nấy, đồ vô ơn. Con bé nhà này chả bao giờ gần ông, đúng là đồ bạc tình. Nghe vậy, mọi ánh mắt đổ dồn về tôi, trong khi các cháu khác quấn quýt ông. Riêng tôi luôn giữ khoảng cách. Với người lớn, đó là biểu hiện bất hiếu. Bố lôi tôi đến trước mặt ông: thất thất, lạy ông đi, chúc ông trường thọ. Cháu lạy ông vốn là chuyện thường, nhưng để lấy lại thể diện, bố mẹ ép đầu tôi lại, đến khi trán chảy máu vẫn không dừng. Ông vội ngăn lại: trách con nít làm gì. Nhà Vương Nghị khéo tay: để nó ở lại lo tiệc thọ cho ta, vài ngày nữa tổ chức. Mặt bố mẹ tôi bừng sáng, vội vàng gật đầu. Hai bác trao nhau ánh mắt, đầy bực bội. Để chuẩn bị tiệc thật chu đáo, bố dặn dò kỹ lưỡng, tiệc mừng thọ bố phải thật hoành tráng. Để tích phúc tích thọ cho bố, ông thuê máy bay chở nguyên liệu quý về, lát đá hoa cương khắp sân, mua thêm mấy mảnh đất quanh nhà, trồng đầy hoa lê, tạo thành vườn thượng uyển. Để tránh bị chê chỉ biết vung tiền, bố còn tự tay giặt giũ quét nhà. Mẹ cũng hầu trà tiếp nước liên tục. Chỉ mình tôi là rảnh rỗi. Mẹ khó chịu: chứ con thân ông thế, sao giờ lạnh nhạt vậy? Học đòi thằng em họ đi. Con nhìn Dương Nguyên mà xem, khéo nịnh hết chỗ chê. Dương Nguyên vừa đậu đại học, lại được tuyển thẳng, người lại đẹp trai, bao nhiêu cô gái theo đuổi. Chị họ tôi làm giám đốc công ty lớn, năm ngoái còn lấy chủ tịch. Tất cả nhờ biết nịnh ông. Tôi dù được ông nuôi từ nhỏ, nhưng từ khi ông ốm nặng, lại trở nên xa cách. Nhiều lúc ông ngã bệnh, gọi điện cho các bác, không ai thèm nghe máy. Vì tiền tích góp, bị bác út lấy đóng học thêm cho con. Ông không còn tiền chữa trị, hàng xóm thương tình,
đành đi gọi các bác về. Nhưng họ chỉ mãi cãi nhau. Tiền đổ vào đây biết có khỏi không? Thà để bố chết quách. Người già chữa trị tốn kém lắm. Ai thương thì chữa. Nhà tôi không có tiền. Nghe những lời đó, ông yếu ớt rơi nước mắt. Trước giờ các bác ít về thăm. Mỗi lần về chỉ mang theo đồ đạc. Chỉ có bố mẹ để tôi ở lại với ông. Nhìn ông già nua đau khổ. Tôi nhớ những ngày hai ông cháu tựa vào nhau. Thế là tôi quyết định lấy trộm tiền mẹ chữa bệnh cho ông. Khi mẹ phát hiện mất tiền, bà đánh tôi thừa sống thiếu chết. Cha khảo tiền ở đâu? Tôi cắn răng không nói. Bị bố mẹ đá liên tiếp. Mặt mũi đầy máu. Cuối cùng mẹ mệt bỏ cuộc. Kệ đi, ít tiền thế cũng không đủ chữa. Ba Cút phù họa. Cứ để bố với con bé tự xoay sở. Lúc chết thì hỏa táng. Con được trợ cấp của nhà nước. Khi họ hàng đi hết, tôi chạy đi gọi bác sĩ. Bác sĩ khám qua bảo bệnh đã nặng, khó qua khỏi. Nhưng đêm đó, tôi thấy con Tinh Tinh. Ông thường cho ăn. Đến trước giường ông lại 3 cái. Sáng hôm sau, ông bế xác nó ra. Con ra sông đào hố chôn cái này. Đừng để thú hoang ăn thịt. Tôi chưa kịp nhận, ông đã rút lại. Thôi để ta tự xử. Vài ngày sau, có thầy phong thủy đến. Quỳ lại ông. Ngài chính là tiên ông giáng thế. Điều gì nói ra cũng thành sự thật. Tin đồn lan nhanh. Họ hàng đổ xô về, mang đủ cao lương mỹ vị. Đúng ngày sinh nhật ông, ba Cút quỳ xuống. Bố thương con. Nhà thầu không trả tiền công. Cả nhà đói dã họng. Con muốn giàu có quá đi. Ông vừa ăn bánh vừa đáp. Muốn được thanh toán công trình và đại phú đại quý phải không? Ba Cút gật đầu lia lịa. Nửa tiếng sau tiền về tới tài khoản. Các nhà thầu khác cũng liên lạc. Bác cả cũng cầu xin. Tôi đòi trúng số 5 tỷ. Bố tôi vội quỳ xuống. Bố ơi, nhà con làm ăn khó khăn, muốn có nhà lớn thành đại gia. Ông cười, dễ thôi. Thế là tất cả điều ước đều trở thành hiện thực. Con muốn chuyển đến nhà lớn thành đại gia. Ông cười, dễ như trở bàn tay. Thế là mọi điều ước của họ hàng đều thành hiện thực. Để ăn mừng, Tiểu Quốc gọi cả đội lân đến biểu diễn. Không khí cực kỳ náo nhiệt. Nhưng tôi thấy sợ khi nhìn ông ăn không ngừng. Ông liền an ủi tôi. Thất thất đừng sợ. Ông vẫn là ông của cháu mà. Nói xong ông quay lại chỗ cũ, tiếp tục thực hiện điều ước. Khi tiệc sinh nhật chuẩn bị xong, bố tôi bắt đầu xin ông điều ước năm nay. Cửa hàng được đầu tư năm ngoái làm ăn khá lắm. Năm nay con muốn công ty lên sàn chứng khoán, kiếm thêm ít vốn thì càng tốt. Mẹ tôi còn thẳng thừng. Ước gì cái tên nhà đầu tư đó biến mất luôn đi nhỉ? Để tài sản thành của riêng nhà mình. Ánh mắt ông chợt lóe lên điều gì đó kỳ quái. Con thực sự muốn ước như vậy sao? Cảm ơn bố. Bố tôi vội nói theo. Bố đã nhận lời con dâu rồi thì đừng bỏ qua ước của con nhé. Được thôi, năm nay sinh nhật vui vẻ. Cứ ước đi. Ông đều chấp nhận. Tôi bỗng nhận ra vài sợi lạ mọc trên cằm ông. Tỏa mùi hôi nồng nặc, như xác động vật lâu ngày. Ông quay sang hỏi tôi, Thất thất muốn ước điều gì? Cháu chỉ mong ông sống lâu trăm tuổi, mạnh khỏe bình an. Nghe vậy, ông mỉm cười ấm áp, rồi lẳng lặng đi xa. Đến tối muộn, ông lén đưa tôi một sợi lông dài. Đốt cái này thành tro, pha nước uống đi cháu. Nhìn sợi lông lạ, tim tôi đập thình thịch. Vì nó không giống lông người, mà như của loài vật nào đó. Dù vậy, tôi vẫn tìm chỗ vắng, chuẩn bị đốt lông theo lời ông. Bỗng một đạo sĩ già ngăn lại. Khoan đã, chờ uống thứ nước này, nó có vấn đề đấy. Tôi ngơ ngác. Ông nội cho cháu, sao lại không tốt?
Ông lấy ra chiếc la bàn, chỉ về phía nhà tôi. Mặt biến sắc. Nhà cô kia, có gì mà âm khí nặng thế? Rồi thở dài giải thích. Sợi lông này không phải của người, mà là của hoang tinh. Uống vào hồn phách sẽ lìa khỏi xác, để tinh quái chiếm lấy thân thể cô. Không thể nào, ông nội không hại cháu đâu. Đạo sĩ chỉ tay về nhà cũ. Mai đêm sẽ có đại họa. Tin lão thì đừng uống thứ này. Người đó không còn là ông nội cô nữa rồi. Mọi điều ước đều phải trả giá bằng mạng sống.